Là các bạn nhìn này, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với một cái chương trình khá là mới, đó là cái chương trình CorelDRAW. Thì cái CorelDRAW là một trong những chương trình bây giờ nó tồn tại trong giá trị đó là làm bảng biển. Mình phải xác định nó là làm bảng biển và làm những cái backdrop cho sân khấu standee. Và nó phù hợp với những giá trị mà khi các bạn làm cái kích thước lớn, những kích thước bé người ta không dùng cho Corel mà người ta sẽ dùng cho Illustrator và Photoshop hơn. Nhưng làm những cái biệt tâm lớn, làm tổ chức sự kiện thì người ta sẽ dùng Corel. Và Corel nó sẽ phù hợp cho những giá trị này các bạn làm cắt CNC, biết CNC không ạ? Cắt những cái vách tấm ngăn trong nhà nội thất em, họa tiết hoa văn đấy, đục thủng đấy, thì người ta sẽ dùng CNC. Và CNC thì người ta dùng file, đó là file CorelDRAW. Các bạn hiểu cái này chưa? Nên các bạn phải lường trước rằng cái khả năng phục vụ nó là gì. Thì hôm nay tôi sẽ bắt đầu với chương trình đó. Thì cũng giống như tất cả các chương trình khác thôi. Công việc đầu tiên là chúng ta tạo ra khổ giấy. Các bạn ghi đi cách tạo khổ giấy. Là tạo ra khổ giấy. Thì trong phần tạo ra khổ giấy thì ở đây các bạn lưu ý cho tôi một tí, đó là cái name. Chúng ta đặt tên cụ thể. Đặt tên cụ thể. Sau này khi mà chúng ta làm cho một cái khách hàng A, tên nó là gì thì bạn cũng phải đặt tên nó cụ thể, chứ không phải đặt tên là ABC được. Ví dụ mình thiết kế ra một cái backdrop cho đoàn thanh niên thì chúng ta sẽ ghi là backdrop cho đoàn thanh niên. Hiểu cái này chưa? Phần thứ hai, khi mà xuống đây, ở đây nó có khả năng mà cái kích cỡ của cái khổ giấy của chúng ta bao nhiêu, thì ở đây nó sẽ có khổ giấy A4, A5, A6, A3, rồi thậm chí là những A0 ở C3 tùy các bạn. Thì cái này nó tùy thuộc theo khách hàng người ta yêu cầu. Bình thường khi tôi làm, tôi thường hỏi bảo anh ơi kích thước của anh là bao nhiêu để mình làm thiết kế cho chuẩn. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Còn cái thường A4 này nó sẽ có những giá trị là mặc định sẵn A4 rồi A5 rồi A6, thì tôi cũng không quan tâm cái này lắm đâu. Bởi vì nếu mà người ta chọn cái khổ giấy gì thì tôi có khổ giấy đấy. Và phần thứ hai, nếu mà người ta thích theo ý đồ của người ta thì tôi cũng làm được. Xong phần size chưa? Việc đầu tiên chúng ta đặt tên. Phần thứ hai chúng ta chọn khổ giấy. Phần thứ ba chúng ta chọn giá trị là kích thước chiều dài và chiều rộng. Chiều dài chiều rộng nó liên quan đến giá trị là các bạn chọn kích thước tự do. Ví dụ chúng ta chọn vào A4 thì lúc này chúng ta sẽ gõ vào đây là 200, thì ngay tức nó sẽ không còn giá trị A4 nữa. Các bạn hiểu chưa? Nếu đánh tự do sẽ không bao giờ phần kích thước A4 nữa. Có những người khi thiết kế thì người ta thích theo đơn vị là mm, cm và pixel. Đây là 3 kích thước mà tôi dùng nhiều nhất trong hệ thống thiết kế quảng cáo bây giờ. Các bạn nhớ nhá, mm, cm và pixel. Xong chưa? Sau khi mà các bạn tìm hiểu xong thì tôi sẽ chọn vào giá trị đó là cm. Và ở chiều này tôi sẽ chọn vào A4 nhá, các bạn nhớ nhá. Tôi sẽ chọn vào A4. Một chiều là 21 cm và một chiều là 29.7 cm. Và kéo xuống một chút xíu nữa thì ở đây nó sẽ có khổ giấy nằm ngang và nằm dọc. Nằm ngang và nằm dọc. Nhìn nằm ngang nằm dọc chưa? Đấy, rất là đơn giản như vậy thôi. Nào, vậy thì cả lớp mình từ trên xuống dưới mọi người còn khúc mắc gì cái từ đoạn này đến đoạn này không ạ? Rồi chúng ta tiếp tục xuống dưới nữa. Ở đây nó có number, ở page là số trang. Các bạn có thể sinh ra nhiều trang, như sinh ra nhiều trang chưa? Và chúng ta cũng có thể là sinh ra một trang thôi. Nhiều trang để làm gì ạ? Để chúng ta có thể làm những cái bìa tạp chí, catalog hay gì đó tùy các bạn. Bởi vì trong Corel nó cũng có tính năng giống như vậy. Và đến những cái phiên bản đời cao như ngày nay thì nó đã có một chút xíu về cải thiện. Cải thiện để làm sao mà nó có tính năng là giống hơi Photoshop một tí, giống Illustrator một tí. Các bạn hiểu không? Để nó chiếm lĩnh cái thị phần, làm sao để cho dân đồ họa dùng nhiều hơn. Nhưng thực chất là cái thói quen nó được sinh ra rất là lớn. Và tôi nói trước cho các bạn biết là cái chương trình Corel là một trong những chương trình mà hệ thống già, tuổi già đấy em, rơi tầm khoảng 4 mấy 5 mấy đấy là vẫn dùng Corel, không có dùng Illustrator đâu. Nên các bạn phải hiểu một điều rằng là nó tồn tại rất là quan trọng. Ví dụ bạn đến một công ty, bạn xin việc, bảo em ơi em biết Corel không? Không biết, người ta cũng hơi ngại. Em hiểu cái này chưa? Nên tóm lại tôi vẫn phải biết. Xong cái số trang này chưa?
Tiếp tục chúng ta sẽ chọn, ở đây nó có hai chế độ về màu sắc thôi. CMYK là dành cho việc in ấn. Ví dụ bạn in các visit, in form đề thư, tiêu đề thư, giới thiệu kẹp file, rồi poster thì bạn sẽ chọn vào CMYK cho tôi, bởi vì đây là kênh màu dành cho việc in ấn. Còn những đối tượng mà khi các bạn làm những sản phẩm nằm trên website, fanpage, blog thì bạn sẽ chọn cho tôi đó là RGB. Cái này rất là rõ ràng. Và tôi cũng khuyên các bạn một câu rằng là những cái nào mà bạn dành cho việc CMYK thì bạn không bao giờ được gửi qua mạng hoặc là gửi qua Facebook. Ví dụ khách hàng bảo em ơi làm cho anh một cái market study thì các bạn sẽ được gửi vào cái kênh màu CMYK này thì màu nó sẽ bị sai, nên chúng ta không nên chọn những sản phẩm như này. Các bạn hiểu cái này chưa? Đấy thì sau khi mà hiểu về toàn bộ cái kênh màu thì tôi thường chọn là CMYK, bởi vì vốn dĩ bản chất của thằng Corel Draw từ ngày xưa nó chỉ có kênh màu CMYK thôi, nó dành cho việc in ấn thôi. Có hiểu này không ạ? Chuyển xuống dưới. Nếu chúng ta dành cho việc in ấn thì cái độ phân giải là resolution nó giống như Photoshop ấy, thì độ phân giải nó bắt đầu từ 300 đổ lên là dành cho việc in ấn. Còn nếu mà bạn thấp xuống từ 150 đến 72 là dành cho việc website hoặc là Facebook. Bởi vì khi mà lắp lên trên mạng hoặc là đưa lên những cái trang web thì thường cái ảnh nó phải cực kỳ là nhẹ thì lắp vào trang mới nhanh được. Em hiểu cái này chưa đã? Nên in ấn chốt lại là dành 300. Để dành cho website và đưa lên fanpage chúng ta chọn 150 đến 72. Em biết cái resolution là gì không ạ? Nào mọi người biết resolution là gì không ạ? Tôi đơn cử như này nhá. Tôi có một cái dải màu từ đen đến trắng, có nghĩa từ màu đen chuyển sang màu trắng. Nếu người ta chuyển thành 72 ô thì bạn có thấy là nó vẫn mịn, nhưng mà nó sẽ sao? Nó vẫn bị cứng không? Nhưng từ đen đến trắng tôi chuyển thành 300 ô thì trông nó có mềm mại hơn không ạ? Vậy thì phân giải chính là như vậy đấy ạ. Nó chia ô ra đấy ạ. Chia càng nhiều ô thì chất lượng ảnh càng nét. Các bạn hiểu cái này chưa? Nhưng tôi nói cho các bạn biết trước là gì này. Khi các bạn kiếm một cái ảnh trên mạng mà độ phân giải nó chỉ có 72 thôi, độ phân giải 72, sau đó bạn vào Photoshop bạn tăng lên 300 thì cái ảnh nó vẫn thế. Bởi vì sao? Cái ảnh gốc nó rất là gì? Xấu. Nên không thể cải thiện bằng cách là các bạn tăng độ phân giải lên là ảnh sẽ nét ngay được. Hiểu chưa? Nên không có ông nào được quyền dám to mồm trong cái chuyện nào ôi chị ơi chị cứ đưa cho em tăng độ phân giải nên nó nét ngay. Không có chuyện đấy đâu. Bởi vì vốn dĩ bản chất của cái ảnh đầu tiên nó mờ rồi thì nó sẽ không nét được. Bạn chỉ cải thiện được phần nào thôi. Bạn hiểu chưa? Chỉ cải thiện được phần nào đấy nhá. Rồi, ok. Tôi có một cái bài biến từ ảnh mờ trở thành ảnh nét đấy, là phải dùng chiêu thức đó là vẽ thêm vào. Em biết cái ảnh từ ngày xưa không ạ? Cái ảnh ngày xưa của cô dì chú bác của ông cụ nhà tao không ạ? Đấy nó rất là mờ bởi vì chụp từ rất lâu rồi. Bây giờ làm nào để nét được? Chỉ có một thứ thôi, đó là gì? Vẽ thêm. Tôi vẽ lại. Đấy, vậy thì cái vẽ lại đấy lại phải phụ thuộc vào bạn có hoa tay không, bạn có hiểu về cấu trúc khối không, thì bạn mới làm được điều đó. Còn nếu không thì chúng ta sẽ không làm được. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ sau khi làm xong chúng ta ok nhá. Các bạn nhìn này chưa? Thì lúc này sau khi tôi tạo xong thì ở đây nó sẽ có một cái giá trị để cho các bạn. Từ cái phiên bản từ hồi xưa nó không có tính năng đó là gì? Ctrl cộng. Bạn nhìn này. Để muốn phóng to thu nhỏ cái khổ giấy màn hình của chúng ta sẽ ấn vào giá trị F. Các bạn nhìn này, F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9 và F10, F11 và F12. Corel được quản lý trên toàn bộ hệ thống F trên bàn phím. Các bạn ghi đi, F trên bàn phím. F1 là hỏi đáp, F2 phóng to tạm thời. Ghi nhá. F1 hỏi đáp tôi chào ra hỏi. F2 phóng to tạm thời. F3 là thu nhỏ. F4 là đầy màn hình. Em vẽ được bao nhiêu hình thì nó sẽ đầy luôn cái màn hình của em. F5 chính là hệ thống về điểm. F6 là hình vuông và hình chữ nhật. F7 là hình elip.
F8 là chữ, F9 là gì? Tràn đầy màn hình, xem màn hình. F10 là căn chỉnh các điểm, nó giống như là lệnh mà chúng ta điều chỉnh điểm của một đối tượng là bằng phím ma trên virus đấy. F11 đây, chúng ta ấn vào F11 thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là gradient. Và F12 chính là hệ thống về gì? Nét của đối tượng. Nào, vậy thì bây giờ hôm nay chúng ta sẽ vào một cái phần rất là quan trọng, đó là gì? Chúng ta học về hình đầu tiên, đó là hình cơ bản. Các bạn đi học hình cơ bản như sau. Đây, em nhìn này, ấn F9 nhá. Có biết ngoan không? Màn hình hiểu sơ bộ rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ đi vào từng cái một, như đó chúng ta sẽ hiểu chính xác hơn. Và hôm nay chúng ta sẽ học về hình cơ bản. Các bạn đi hình cơ bản như sau. F3 là thu nhỏ đúng không em ơi? Bắt đầu chúng ta làm nhá. Nào, hình cơ bản chúng ta bắt đầu từ hình gì ạ? F6 là hình vuông. Các bạn đi hình vuông. Xong chưa? Và trong hình vuông nó có hình gì thì chúng ta tích vào đấy, và chúng ta giữ chuột thì ở đây nó sẽ có những cái hình, nhưng mà chủ yếu tôi dùng hình vuông. Hình vuông chưa? Rectangle. Và trong cái trình tự vẽ các bạn có thể hai cách vẽ như sau. Cách vẽ bằng cách là kích thước. Nhìn nhá, vẽ ra một màn hình này, vẽ xong chưa? Và sau khi vẽ xong đối tượng, nhìn hình vuông chưa? Vẽ xong đối tượng, các bạn có nhìn thấy cái kích thước này không ạ? Ok, chúng ta sẽ đi. Sau khi vẽ xong một đối tượng, chúng ta sẽ đánh được kích thước của đối tượng chúng ta muốn. Ví dụ một chiều là 13 và một chiều là 11. Cái kích thước liên quan đến cái việc gì ạ? Nó liên quan đến cái mà khách hàng người ta yêu cầu. Ví dụ em ơi, em thiết kế cho tôi một cái standee thì chiều ngang của standee nó chính là 60, một chiều thứ hai là 1m6. Thì các bạn có đồng ý với tôi là ở đây tôi sẽ gõ vào là 60 không ạ? Được chưa? Và chiều này là 1m gì? 160. Ấn Enter thì các bạn có thấy là tôi đã có standee này không ạ? Hiểu chính xác chưa? Hiểu cái hình vuông chưa đã? Ctrl Z này nhá. Như này, cái hình vuông nó chỉ giúp ích cho em là em vẽ đi những đối tượng như này, tôi vẽ ra được chưa? Tuấn F4 có phải khung đầy màn hình như này không ạ? F3 là thu nhỏ không ạ? F2 là phóng to tạm thời, khiến F2 em nhìn thấy này chưa? Tôi quét qua cái này thì tôi lại trở về cái công cụ hình vuông tôi đang vẽ. Người ta gọi là phóng to tạm thời. Có nghĩa là khi em phóng xong thì em lại trở về cái công cụ đó là hình vuông và chữ nhật. Nào, xong chưa? Nào, tiếp tục nhá. Mọi người ghi hình vuông chưa? Nào, tôi nói lại này. Chúng ta bắt đầu về hình cơ bản. Thì cái hình vuông nó sẽ có tính năng như sau. Các bạn vẽ ra một hình. Nếu vẽ tự do thì có thể là hình chữ nhật, ngang và dọc. Mọi người có thể tùy ngang này, vẽ dọc này. Nhưng lúc mà chúng ta vẽ ngang vẽ dọc này là không có kích thước. Các bạn đồng ý với tôi không ạ? Để muốn đánh được kích thước của đối tượng, chúng ta chọn vào đối tượng thì ngay lập tức trên thanh thuộc tính nó sẽ xuất hiện ra đó là kích thước chiều gì? Chiều ngang và kích thước chiều dọc. Nên khi chúng ta muốn thiết kế cho bất cứ một đối tượng nào thì chúng ta phải hỏi kích thước của họ là bao nhiêu. Ví dụ một chiều tôi làm một cái standee chẳng hạn thì tôi sẽ làm ghi là 60 cm, Enter. Thì các bạn có nhìn thấy đâu chưa? Phần thứ hai tôi sẽ ghi là 1m6, 160, Enter. Thì các bạn nhìn chưa? Thì lúc này các bạn có thấy rằng cái kích thước của tôi đang bị tràn khỏi màn hình không ạ? Vậy chúng ta có lệnh nào để nó full đầy màn hình của chúng ta? Còn dù đúng rồi, chính xác, F4, chính xác chưa? Hiểu cái này chưa đã? F3 là thu nhỏ, F4 là tràn đầy màn hình,
F2 là phóng to tạm thời. Tại sao phải phóng to tạm thời? Bởi vì là tôi muốn chỉnh cái chữ nợ cục ở chỗ này. Chẳng nhẽ tôi cứ ngồi tôi tích này lâu lắm. F2 lại tích vào đây, F2 lại tích vào đây. Lâu chưa? Có thấy lâu không ạ? Có nghĩa là cứ ấn F2 em tích một lần thì nó sẽ phóng to một lần. Như vậy quá lâu. Chính vì vậy tôi sẽ ấn vào F2. Tôi quét qua cái vùng mà tôi muốn nhìn. Nhìn này. Quét qua vùng tôi muốn nhìn. Em thấy nhanh hơn không ạ? Cái cách sử dụng của công cụ F2 nó có hai loại. Loại thứ nhất là em ấn F2 và em tích vào thì nó chỉ phóng to một giá trị thôi. Nhưng em ấn F2 và em quét qua cái vùng em muốn nhìn thì nó sẽ rất là nhanh. Thế thôi, đơn giản chỉ là quản lý đầu tiên. Các bạn có thấy rằng là khi thiết kế thì người ta cần nhất là chúng ta vẽ được cái hình đầu tiên không ạ? Vẽ được xong coi như chúng ta làm xong một phần rồi đúng không ạ? Vậy thì biết kích thước chưa? Nào, mọi người biết kích thước chưa? Rồi, ok. Tiếp theo, các bạn lưu ý cho tôi một tí xíu, đó là gì? Trong quy trình kích thước ở đây nó có biểu tượng đó là cái khóa. Có nhìn thấy cái khóa không? Có nhìn cái biểu tượng cái khóa chưa? Những lúc mà chúng ta mở cái khóa ra thì chúng ta thay đổi từng chiều một. Ví dụ tôi muốn là cái này là 30. Nhìn thấy 30 chưa? Mở khóa sẽ có tính năng thay đổi từng chiều. Còn khi mà chúng ta làm sao ạ? Đóng khóa lại, chúng ta thay đổi một chiều thì chiều kia cũng làm sao? Thay đổi theo. Em biết tại sao phải thay đổi theo không ạ? Giữ nguyên tỷ lệ. Tại sao phải giữ nguyên tỷ lệ ạ? Giữ nguyên tỷ lệ làm gì? Tôi hỏi các bạn nhá, khi các bạn làm một cái standee xong, các bạn phải in một cái market cho khách hàng xem. Các bạn có đồng ý đâu không ạ? Mà cái market đấy nó rơi tầm một chiều ngang là 60, một chiều kia là 1m6. Em có in to như thế cho khách hàng xem không ạ? Đúng chưa? Vậy chúng ta có thể thu nhỏ lại A4 hoặc A4 không ạ? Vậy thì tất nhiên là khi tôi đóng lại như này, tôi gõ vào đây một chiều là khoảng 10 năm thôi. Được chưa? Ở trên tôi này thì cái hình này nó mới nhỏ lại được. Vậy nhỏ như này thì có phải tôi đưa vào cổ giấy để tôi in ra là bằng A4 thì tôi phải gửi cho khách hàng nhanh không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Cái tỷ lệ này sẽ giúp cho em đó là in những sản phẩm nhỏ lại và mang cho khách hàng một cách nhanh nhất. Còn quan trọng nhất là vậy thì trong cái phần đánh kích thước các bạn còn có thắc mắc gì không ạ? Xong chưa? Rồi, ok. Tiếp theo, các bạn nhìn này, tôi ấn vào. Vậy bây giờ sau khi mà hiểu về cái kích thước hình vuông rồi, chúng ta sẽ chọn một giá trị như sau, đó là đổi màu. Các bạn ghi đi cách đổi màu trong Corel. Xong cho em cách đổi màu trong Corel rất đơn giản. Các bạn nhìn này, ở đây nó sẽ có cách đổi màu. Thứ nhất là bảng màu. Các bạn có nhìn bảng màu chỗ này không ạ? Có nhìn thấy bảng màu chỗ này không ạ? Thì em có thấy rằng là cái bảng màu này nó có từ màu đen đến tất cả các thể loại màu đúng không? Các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Rồi, các bạn có nhìn thấy cái mũi tên chỗ này không ạ? Ấn vào đây. Nào bây giờ nhá, chọn ra. Đây, cái màu của chúng ta nó sẽ có như này đúng không ạ? Thì các bạn ấn vào đây phát thì tự khắc là màu sẽ là màu gì? Nhá, chuột trái vào bảng màu chúng ta sẽ đổ được màu của đối tượng. Các bạn có thể đổ màu dễ không ạ? Nhưng mà các bạn cũng biết rằng là đây là những màu cơ bản không ạ? Bởi vì nó chỉ có một cái ô thôi. Em muốn là cái màu nó phải hơi khác một tí thì chúng ta không chọn được. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, ok, chúng ta chọn màu nha, bằng cách tích vào, chuột trái vào trên bảng màu nó sẽ đổi màu của chúng ta đúng không ạ? Rồi, xong cái này chưa? Nào, sau khi hiểu về cái cách đổi màu xong thì bây giờ chúng ta phóng to một tí xíu bằng công cụ là F2. Nhìn phóng to này, phóng to cái này lên nhá. F2 là phóng to gì? Tạm thời. Tại sao thế? Bởi vì này, các bạn có nhìn này, tôi đang ở phím V nhá. Nhìn phím V chưa? Tôi dùng F2, tôi quét qua cái vùng này, tôi muốn nhìn rõ hơn. Và sau khi quét ra xong nó lại trở về phím gì? Phím V. Thì có nghĩa là bạn đang dùng công cụ gì thì bạn dùng phím F2, bạn quét qua thì nó trở về công cụ đấy. Có nghĩa là nó quét xong, nó chỉ tạm thời xong nó phải trở về công cụ nó đang dùng.
Các bạn hiểu cái việc F2 chưa? Rồi, vậy thì các bạn có nhìn thấy cái nét của đối tượng nó đang là màu gì đấy ạ? Thì trong cái giá trị của cái việc là đổi màu cho đối tượng thì người ta ấn vào chuột gì? Chuột phải vào đây đúng không? Còn muốn đổi nét cho đối tượng thì người ta ấn vào gì? Đoán xem. Chuột gì? Chuột trái hay chuột phải ạ? Một cái nhá là chuột trái rồi, đúng không? Vậy thì muốn đổi màu nét của đối tượng thì chúng ta ấn vào chuột trái. Các bạn ghi đi. Muốn đổi màu nét cho đối tượng chúng ta ấn vào chuột trái. Đây ạ, tôi sẽ đổi cái màu của nét của này là màu gì, đỏ đúng không? Các bạn nhìn màu đỏ chưa? Chuột phải là đổi màu nét, chuột trái là đổi màu bên trong. Chấp nhận thì làm lại nào. Muốn đổi màu cho đối tượng, người ta ấn vào chuột trái. Muốn đổi màu nét cho đối tượng, người ta ấn vào chuột phải. Hiểu cái này chưa? Đấy, ghi kỹ đi. Ghi xong rồi bắt đầu chúng ta làm. Từ từ đã không đến nét nhưng mà tăng nét, làm phải nhanh thế. Người ta đang đi từng phần, không thể đi như vậy được, bởi vì tắm xôi có ngon bằng mấy mà em ăn như vậy thì chết. Em sẽ không có lộ trình được nhá. Xong rồi này chưa? Ấn F3 là thu nhỏ, F4 là đầy. Vậy trong trường hợp này người ta muốn đổi màu cho hình thì người ta ấn vào chuột gì? Chuột trái. Người ta muốn đổi màu cho nét, người ta ấn vào chuột phải. Chuẩn chưa? Xong rồi đúng không? Thống nhất về việc vẽ hình đúng không ạ? Phần thứ hai đổi màu đúng không ạ? Bây giờ liên quan đến việc làm mất nét của đối tượng và làm mất màu đúng không? Bởi vì trong một số trường hợp khi các bạn thiết kế, chúng ta phải giữ lại mảng màu, nhưng đôi lúc thiết kế chúng ta phải làm mất nét của đối tượng đi. Thì bằng cách nào? Chúng ta lại phóng to tí xíu bằng F2. Nào, phóng to nhá, để cho nhìn kỹ hơn thôi. Muốn làm mất màu đối tượng, người ta tích vào biểu tượng gạch chéo trong bảng màu. Chuột gì? Muốn đổi màu cho đối tượng thì ấn vào chuột gì? Chuột trái. Thì có phải là muốn làm mất màu thì ấn vào biểu tượng gạch chéo của chuột gì? Chuột trái. Nhìn thấy mất màu chưa? Hiểu phần này chưa đã? Rồi nói lại nhá. Để muốn làm mất màu đối tượng, chúng ta ấn vào biểu tượng gạch chéo chuột trái. Tôi nhìn chuột trái chuột này không ạ? Giải thích cho đi. Không sao, bởi vì nó chỉ có hai sự lựa chọn chuột thôi. Một là chuột trái hay chuột phải. Làm nhầm nhiều quá thì tự nhiên siêu thôi à. Hiểu cái này chưa? Bây giờ để muốn làm mất nét của đối tượng, em nhìn cái nét viền đậm đậm chưa? Muốn làm mất nét của đối tượng, chúng ta ấn vào biểu tượng gạch chéo chuột phải. Hiểu chưa? Ok, mất nét rồi. Xong chưa? Đấy, chỉ rất là đơn giản như vậy thôi. Vậy thì các bạn đi hiểu cái cách đổi màu đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ chơi một trò như sau là cách đổi màu siêu việt. Cách đổi màu ở cấp độ số 2 trong chương trình Corel, người ta làm như sau. Tôi sẽ nói tất cả các cách đổi màu cho các bạn để các bạn thấu hiểu việc đó. Sau đó thì các bạn nhớ một điều rằng trong thiết kế người ta đổi được màu background, coi như là chúng ta đã làm được một phần rồi, đúng không ạ? Tí tôi sẽ dạy bạn bố cục, đúng không ạ? Và sau dạy bố cục xong các bạn cho ảnh và cho chúng ta là làm thành sản phẩm thôi. Cần gì phải học cao siêu, học hết công cụ để làm gì? Trong khi đó không biết làm, đúng không ạ? Tôi học thì đi làm nhưng tôi cũng phải học để biết hết công cụ đâu. Corel chính là phần mềm đầu tiên của tôi biết. Tôi nói trước cho bạn biết rồi. Nhưng nó không thể mạnh bằng các chương trình khác được. Nhưng tôi vẫn dùng trong trường hợp khi tôi làm về tổ chức sự kiện. Tôi thiết kế backdrop thì tôi sẽ chọn đó là Corel. Các bạn hiểu cái này chưa? Nào các bạn nhìn này, cách đổi màu ở cấp độ 2. Các bạn có nhìn thấy cái bảng màu này không ạ? Bạn tích chuột trái và giữ nguyên chuột lúc, bạn sẽ chọn được các sắc tái về sắc độ của cái màu đó trong cái bảng màu. Nhìn nhá, nhìn này, tích giữ chuột này, nhìn tích là giữ chuột chưa? Thì có phải nó ra cái sắc độ toàn bộ cái bảng màu cho em không ạ?
và lúc này em được chọn, em thích chọn màu nào chọn màu này nhá, nhìn chưa, hiểu cái này chưa? Tôi chọn màu vàng cho bạn xem nhá, nào tích vào giữ chuột nào. Đó, vậy thì có phải em sẽ chọn nhiều màu hơn không ạ? Thích nhiều màu hơn chưa? Rồi thích chọn màu nào chả được. Đôi lúc trong quy trình khi các bạn đi thiết kế gặp khách hàng chịu khó dùng chiêu này, khách hàng sẽ tự chọn một cái màu nào đó mà khách hàng thích. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi ok, tôi sẽ chọn màu xong rồi. Nắm chuối được chưa? Rồi F3 thu nhỏ, F4 dày màn hình. Xong chưa? Vậy thì hiểu cái cách đổi màu chưa? Rồi bây giờ chơi trò là pha màu. Có bây giờ biết pha màu không? Trộn màu này màu kia thành một màu khác đúng không? Ok, các bạn đi cách trộn màu. Bạn có tin rằng là cái này tôi khoảng 10 năm không dạy rồi. Cái này tôi 10 năm không dạy rồi. Nào các bạn nhìn này, để muốn trộn màu trong một đối tượng, người ta giữ phím Ctrl và tích hợp vào màu đó, cộng màu. Các bạn nhìn này, tôi muốn cộng thêm màu đỏ, tôi giữ Ctrl và tích chuột trái vào ô màu đỏ nhiều lần thì nó sẽ cộng thêm màu gì? Có nhìn thấy cộng thêm màu đỏ không ạ? Có hiểu cái này không ạ? Vậy thì chúng ta rất là giống dân mỹ thuật rồi đấy. Thích cộng màu gì đấy là việc của các bạn, không phải việc của tôi, đúng không? Nhưng người ta khôn nhất đấy, cái người ta làm ấy, người ta khôn nhất đó là chọn tất cả những hệ màu từ những bản thiết kế chuyên nghiệp. Em biết không ạ? Ví dụ em thiết kế cho một sản phẩm về Vinamilk chẳng hạn, thì tất cả những sản phẩm Vinamilk người ta thiết kế nó chỉ có từ 3 màu đổ lên thôi ạ. Chỉ có 3 màu thôi. Chúng ta lấy một bản thiết kế của họ mang về đây và chúng ta chọn những cái bộ màu của họ, thì có phải tự nhiên là chúng ta không cần phải suy nghĩ chọn màu xanh nào cho đẹp không ạ? Hãy chọn theo những thằng nổi tiếng, hãy chọn theo những thằng chuyên nghiệp, hãy chọn theo những cái sản phẩm đã được công nhận bên ngoài xã hội, thì bạn sẽ làm rất là nhanh thôi ạ. Đừng bao giờ ngồi nghĩ màu nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Đừng bao giờ ngồi nghĩ màu, bởi vì chúng ta có phải là dân mỹ thuật đâu, chúng ta có phải học trong môi trường về mỹ thuật đâu mà màu chúng ta biết nhanh thế. Chúng ta phải có nghề trước đã, mà muốn có nghề chúng ta phải học có phương pháp. Phương pháp là gì? Theo những thằng chuyên nghiệp. Biết theo thằng chuyên nghiệp chưa? Cách thứ hai, ra siêu thị. Biết ra siêu thị làm gì không ạ? Xin các visit, xin phong bì thư, xin tờ rơi, xin catalog, mang một đống về xem. Thứ nhất, ở đấy chúng ta học được cái gì ạ? Về cách sắp đặt về chữ. Thứ hai, bố cục. Thứ ba, màu sắc. Chúng ta muốn lấy được những cái đấy không? Bỏ điện thoại ra chụp xong đưa toàn bộ cái đó vào trong file My Computer của chúng ta. Bao giờ thiết kế bỏ ra và chọn theo đúng cái màu đó là xong rồi. Tôi làm về sữa chẳng hạn, tôi sẽ có một thương hiệu sữa. Tôi làm về ô tô, tôi sẽ có một thương hiệu ô tô. Nhưng với điều kiện là các bạn cũng phải là người chịu khó học hỏi. Và trong quá trình khi mà chúng ta làm tốt rồi thì chịu khó nói chuyện với tôi cái. Đoạn cuối cùng sẽ là tôi sẽ nói cho bạn biết tại sao màu nào đứng gần màu nào là tốt, thì lúc đó chúng ta sẽ biết là biến từ một cái thuộc vẹt trở thành một cái gì ạ? Kiến thức chính xác của chúng ta. Có hiểu không ạ? Chứ bây giờ mà tôi dạy các bạn như thế thì các bạn yên tâm, 4 năm sau học xong màu, học xong bố cục, ra trường mỹ thuật, sau đó quay trở về đây học Corel. Các bạn hiểu cái cách tôi đang làm chưa? Tóm lại, chúng ta muốn có nghề, hãy học theo những thằng chuyên nghiệp, học theo những thằng đã được công nhận ở ngoài xã hội. Có nghĩa là gì? Chúng ta thiết kế một cái tờ rơi, thiết kế một cái standee, nhưng khách hàng người ta công nhận rồi, chúng ta làm theo nó. Các bạn hiểu cái này chưa? Và thấy một cái bố cục nào đẹp, chép lại. Không chép được ngay bằng máy, bỏ bút ra, vẽ lại. Không vẽ được lại, lấy máy ảnh chụp. Hiểu chưa? Thế thôi, rất đơn giản. Em yên tâm đi, đấy là một trong những hình thức cực kỳ khủng khiếp. Em có thấy là ví dụ tôi chưa bao giờ đi nhận một cái biển quảng cáo của một cái cửa hàng đâu, nhưng vì tôi yêu nghề quá. Bạn biết yêu nghề là gì không ạ? Ra ngoài đường cứ thấy máy ảnh chụp nhiều biển quá. Đến lúc mà một ngày nào đó tôi đi gặp khách hàng, thế bảo em làm được cái biển nào chưa? Anh ơi, em cho anh xem.
Đây nhá, tất cả biển này hồi xưa em làm này. Chuẩn chưa? Cho xem mà. Đúng không ạ? Chính xác chưa? Ở đâu cái biển này có phải em làm đâu, biển này hồi xưa là bạn này. Đúng rồi, hồi xưa em ở công ty đó, em là người thiết kế, còn một các bạn đi thi công là người khác. Ok, xong chưa ạ? Bạn biết tại sao mà chúng ta mà đi, tại sao chúng ta phải luồn lách được không ạ? Bởi vì chúng ta là người tùy cơ ứng biến. Tôi hy vọng rằng các bạn cũng tùy cơ ứng biến được như tôi nói. Nên là tôi không thích những cái thằng mà chậm mồm chậm miệng đâu nhá. Phải sôi đổi lên. Hiểu cái cách cộng màu chưa? Tiếp theo, chúng ta muốn đổi màu tiếp theo, chúng ta ấn vào F10, F11. Nhìn F11 chưa? Cách đổi màu tiếp theo dùng F11. Thì trong F11 ở đây nó có biểu tượng đó là gradient. Cái loại thứ hai được gọi là bảng màu. Nhìn gradient này chưa? F11 là gradient, là chuyển màu từ màu đậm sang màu nhạt. Hôm nay học các bạn nhớ nhá, hôm nay chúng ta chuẩn bị nấu mà, nên chuẩn bị nồi niêu son chảo thôi, còn nấu cũng sau. Đó gì? Tôi dạy không bao giờ trượt được, yên tâm. Là xong chưa? Thì các bạn có nhìn trong đây không ạ? Đây là Coren X7 thì nó có những cái thuộc tính được gom lại một chỗ. Ví dụ có gradient là chuyển màu từ màu đậm sang màu nhạt. Loại thứ hai, chọn màu. Thì em có thể chọn màu tốt không ạ? Tích vào đây. Thấy chưa? Em muốn chọn giải màu theo màu xanh, tích vào đây. Em muốn chọn màu xanh xám hơn, chọn vào đây. Hiểu cái này chưa? Nào hiểu cái này chưa đã? Nào mọi người hiểu cái này chưa? Chọn màu nhá, được chưa? Rồi ok. Và tất nhiên trong quy trình chọn màu, nếu người nào sau này chuyên sâu, hãy nhớ cho tôi mã màu đó là CMYK. CMYK là xanh, đỏ, vàng và đen. Cái này rất là quan trọng, bởi vì đến bất cứ một công ty nào về in ấn thì người ta có quyển phantom màu. Em biết phantom màu là gì không ạ? Là xòe ra bắt là cho khách hàng người ta chọn màu. Trên đó người ta sẽ có thông số là CMYK là bằng bao nhiêu. Em biết tại sao nó quan trọng không ạ? Bởi vì các bạn có thấy rằng là màn hình của tôi màu khác, màn hình của bạn màu khác. Lý do màn hình tôi cũ nên màu nó không được tươi, màn hình của bạn mới tươi hơn, đúng không ạ? Và sau khi làm market xong tôi gửi cho khách hàng bảo út chất sao lại tươi này, em ơi dìm độ đi cho anh tí. Vậy thì câu chuyện này chúng ta đang bị theo màn hình mà không phải theo hệ thống gì. Hệ thống gì đây ạ? Thông số màu. Nhớ chưa? Nên khi chọn để muốn chốt được khách hàng, chúng ta phải nói với khách hàng như này, màn hình của tôi tuy cũ nhưng tôi làm tươi lên thì yên tâm một điều rằng sang những cái giá trị về như là quả táo, biết quả táo không ạ? Màu sẽ được tăng lên 2 độ. Nếu màn hình mới tăng lên 1 độ thì nó sẽ tươi lên 1 độ đấy ạ, nó sẽ đẹp lên 1 độ. Nên cố gắng màn hình chúng ta dù sao là màn hình cũ thì phải làm đẹp nhất có thể cho tôi. Có hiểu cái này không ạ? Nên những màn hình mới nó tươi hơn, nên màn hình cũ bình thường thì nó giống nhau. Còn hơn là tôi làm trên quả táo rất đẹp, xuống màn hình tôi xuống 2 độ, nên khách hàng người ta cũng có thể là bảo là ôi sao xấu thế, lúc mà chị ngồi với em sao đẹp thế, bây giờ lại xấu thế. Thì chúng ta phải biết cách xử lý, biết cách nói chuyện với khách hàng để làm sao cho khách hàng yên lòng. Và vấn đề hai, tại sao có quyển phantom màu? Bởi vì làm sao để tránh trường hợp cãi nhau. Biết cãi nhau không ạ? Màu này đâu đúng đâu, hôm trước chị chọn màu này, tôi chị chọn đi, xòe đấy, chị chọn đi, đây chọn màu xanh chưa, chuẩn chưa, ghi thông số màu chưa, chuẩn rồi đúng không? Thì yên tâm là sau đó đấy, chị xem trên màn hình của chị nó vẫn tươi. Chị ơi, màu hôm trước chị chọn là màu gì? Có phải là C bằng 98, màu thứ hai bằng 56, màu thứ ba bằng 20 và màu thứ tư là bằng 2 không ạ? Mở lên đúng bằng như thế thôi. Chị ơi, màn hình chúng ta khác nhau nên nó màu khác nhau thôi, còn in ra nó đúng chính xác như này. Chị yên tâm chưa? Rồi yên tâm rồi, không cãi nhau nhá. Ngoan hiền thì cái gì cũng có nhá. Hiểu phân đổi màu chưa? Hiểu phân đổi màu này chưa? Rồi, chúng ta ấn vào xem nào, xem cái ấn vào đây xem nó có tác dụng gì nhá. Nào, ok. Thì các bạn nhìn thấy màu của tôi chưa? Vậy thì sau khi mà chúng ta đã học về cách đổi màu rồi đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ học về cách đó là copy. Các bạn ghi đi, cách copy. Để muốn copy cho một đối tượng từ gì ạ? Từ Coren, chúng ta ấn vào đối tượng đó, ấn vào Ctrl C và Ctrl Z.
Đúng rồi, sao thằng này mình không nói mà nó không biết nhỉ? Nó học giỏi hết đấy. Ctrl C, Ctrl V. Được chưa? Ctrl C và Ctrl V chính là cách copy đối tượng. Xong chưa? Nào, xong Ctrl C, Ctrl V chưa? Cách thứ hai, chúng ta cầm đối tượng đó, nhìn cầm đối tượng đó chưa? Kéo đối tượng sang phải, giữ nguyên chuột nhá. Giữ nguyên chuột là giữ nguyên này. Giữ nguyên chuột gì? Chuột trái. Và sau đó dùng ngón tay nháy sang chuột phải, chừng nào xuất hiện dấu cộng thì là thành công. Đây, làm cho xem. Cầm nhá, kéo sang, được chưa? Kéo sang này, giữ nguyên chuột nhá, đừng bung chuột. Chuột phải cái, xuất hiện dấu cộng chưa? Bung tay ra, copy rồi. Thế thôi, dễ chưa? Xong chưa? Bỏ ra, lại ấn nút gì? Muốn xóa đi biết ấn nút gì không ạ? Thôi, vậy thôi nghỉ thôi, chúng ta đi về rồi học hết, thuộc hết rồi học. Xong chưa? Rồi, ta đi làm lại nào. Copy này, kéo sang phải, chuột phải, bung tay ra, có được luôn. Làm lại một lần nữa, cho nhớ. Tích vào đối tượng, kéo sang phải, chuột phải. Xong rồi. Còn có vấn đề gì cái này không ạ? Là tiếp theo tôi sẽ chia sẻ cho bạn cách copy tiếp nha. Nhìn này, một đối tượng khi vẽ ra, chúng ta sẽ có một cái công cụ cực kỳ quan trọng, đó là công cụ về phím V. Các bạn nhìn công cụ phím V chưa? Công cụ phím V này nó có tính năng dịch chuyển đối tượng sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới. Hiểu cái này chưa hả? Phần thứ hai, khi tích vào đối tượng, ở đây nó sẽ có những cái đầu điểm chốt như sau. Có 1 đối tượng, 2 đối tượng, 3 đối tượng, 4 đối tượng, 5 đối tượng, 6 đối tượng, 7 đối tượng và 8 đầu điểm chốt này tương ứng với giá trị thay đổi về mặt kích thước của đối tượng như sau. Ví dụ, tôi tích vào đây tôi kéo sang phải thì có phải to hơn không ạ? Tôi kéo sang trái nhỏ đi không ạ? Cũng tương tự như vậy, tôi kéo sang bên này và tôi lại kéo sang này. Nhá, chúng ta phải làm cực kỳ kỹ giai đoạn đầu. Nhưng những cái thứ mà tôi đang đi qua cho các bạn chắc chắn sẽ dùng lâu và chắc chắn sẽ dùng nhiều trong quy trình thiết kế. Chúng ta chỉ cần chắc chắn được cái này, yên tâm, thiết kế là trong tầm tay. Các chương trình giống nhau à? Em nhìn này, vậy tôi kéo từ trên xuống dưới được không ạ? Từ dưới lên trên được không ạ? Từ dưới trên, lại từ trên xuống, từ ra góc. Em nhìn ra góc chưa? Ra góc thì các bạn có thấy là kéo hai đối tượng này làm sao ạ? Nó thay đổi hai chiều không em? Nhìn nhá, ra góc thay đổi hai chiều này. Nhưng các bạn có thấy rằng cái này nó hiện đại hơn so với inút, là nó giữ nguyên được đồng dạng của em. Inút kéo này phải giữ ship đúng không? Là đồng dạng A là đồng dạng. Ông này không, cầm này kéo này thoải mái. Có thấy nó hiện đại hơn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp theo, tiếp nhá, nhìn này, một đối tượng nếu chúng ta tích một lần thì nó tạo ra các đầu điểm chốt, nhưng tích lần thứ hai thì sao? Nhìn này, thì các bạn có thấy là ra đây thì chúng ta sẽ xoay được không ạ? Xoay, đúng chưa? Và các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này không ạ? Đây gọi là xô gì? Xô lệch. Đâu cứ nhìn vào màn hình thì còn đâu. Nào như này, tích một lần nhá, tích 2 lần, có nhìn thấy điểm xô không ạ? Cầm này kéo lên thôi, kéo xuống, rồi kéo lên, rồi kéo xuống. Em thấy dễ không ạ? Sao? Xong hiểu về cái công cụ này chưa? Vậy thì người ta mới sinh ra cái lệnh copy như sau này, thì này, chúng ta kéo đây nhá. Nào, đây là một miếng hình mà mình thiết kế, và để muốn làm được thiết kế cho nó, tôi phải tạo ra các sắc độ khác nhau. Thiết kế quan trọng nhất là sắc độ. Sắc độ chính là đậm, trung gian và sáng. Một bản thiết kế mà em có đậm, trung gian, sáng, em yên tâm, ít nhất chúng ta đặt ở cái ngưỡng gọi là an toàn. Hiểu chưa? Một bản thiết kế có sắc độ rồi thì thứ hai là có tỷ lệ. Tỷ lệ nó phải có to, nó có vừa, và phải nó có bé, để nó so sánh với em. Em hiểu chưa đã? Rồi, tiếp theo, trong một sắc độ nó chia ra 2 dòng. Thứ nhất, sắc độ làm nên từ màu. Em có nhìn thấy từ màu không ạ?
Có nhìn thấy cái bảng màu rơi không ạ? Thì cái bảng màu nó sẽ có khu vực màu đậm, nó sẽ có khu vực màu trung gian, và nó sẽ có khu vực màu sáng. Ví dụ màu vàng nó sáng không em? Sáng, vậy thì có phải nó là nằm ở sắc độ sáng không? Sắc độ này có phải nằm ở trung gian không em? Còn sắc độ tối là nằm ở chỗ này này, có nhìn không ạ? Vậy thì sắc độ nó có thể làm lên từ một màu, và sắc độ nó có thể làm lên từ nhiều màu. Có hiểu không ạ? Ví dụ chúng ta chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt hơn nữa, và xanh nhạt hơn nữa thì gọi là chuyển từ một màu đấy, người ta gọi là tông. Hiểu chưa? Ví dụ một cô gái đeo cái nơ hồng, đi một đôi giày hồng, nhưng hai cái màu hồng khác nhau, màu hồng dưới giày đậm hơn màu hồng trên nơ, thì gọi là sắc độ, cùng là một màu nhưng chuyển sắc độ là theo một màu. Các bạn hiểu về cái lệnh copy chưa? Hiểu về cái lệnh sắc độ chưa? Thì bây giờ chúng ta bắt đầu đi vào thiết kế một chút xíu nha. Thì này, để muốn thiết kế, trước khi làm được điều đấy, tôi sẽ học nốt phần là cách cho lên trên và xuống dưới đối tượng. Học về lệnh gì rồi? Đổi màu rồi đúng không ạ? Học về copy rồi đúng không ạ? Học về gì? Thay đổi kích thước rồi đúng không ạ? Bây giờ học về cái gì ạ? Cho lên trên xuống dưới đúng không ạ? Hiểu cái này chưa? Ok, chúng ta học cách cho lên trên và xuống dưới đối tượng. Tôi sẽ cố gắng làm sao dạy con em trong vòng 3 buổi. Xong rồi 3 buổi còn lại chúng ta ngồi chơi. Rồi. Muốn rồi thì chết. Nào, rồi, bây giờ nhé, thấy rồi thôi. Là các bạn như này, tôi sẽ vẽ ra đối tượng số 2. Tôi chọn một cái màu đỏ hoặc là màu tím. Sau khi làm xong tôi đặt vào đây. Tiếp theo tôi sẽ vẽ thêm một cái hình nữa. Tôi chọn một cái màu vàng. Và tiếp theo tôi sẽ vẽ một cái hình nữa, tôi đặt vào đây. Tôi chọn màu xanh. Các bạn có nhìn thấy những màu đúng không ạ? Và lúc này sau khi vẽ xong, tôi trở về công cụ phím. Nhìn này chưa? Pick tool chính là phím cách đấy. Em nhìn nha, tôi chọn ở đây. Nhìn nha, ấn vào cách này. Biết phím cách là phím gì chưa? Trở về con chuột đen để chúng ta có thể dịch chuyển và thay đổi kích thước của đối tượng. Xong chưa em? Biết phím cách chưa? Mọi người biết phím cách là phím gì chưa? Là trở về gì? Là trở về gì ạ? Ok. Nhưng mà các bạn biết tôi có cách là thứ hai này, trở về công cụ gì không ạ? Nhá, các bạn nhìn này, tôi đang vẽ hình vuông đúng không? Tôi trở về phím cách này như này thì là trở về phím gì? Pick tool đúng không? Bây giờ tôi ấn cách lần thứ hai này trở về. Đúng rồi. Hiểu phím cách như chưa? Cách một lần trở về pick tool, cách lần thứ hai trở về công cụ mình đang dùng. Xong chưa? Đơn giản chỉ như vậy thôi đấy. Nào bây giờ vào phần chính nhá. Nào. Cách cho lên trên xuống dưới. Như này. Chúng ta sẽ có một cái lệnh như sau, đó là Ctrl Paste Down. Các bạn biết Ctrl Paste Down không? Là lên trên xuống dưới ạ. Các bạn nhớ một điều rằng trong Corel này, Ctrl Paste Down là xuống dưới gì? Ctrl Paste Down là xuống dưới một đối tượng. Nhìn chưa? Paste Down đấy ạ. Máy nó không có cái nút đấy đâu. Ctrl Paste Down là xuống dưới một đối tượng. Ctrl Paste Up là lên trên một đối tượng. Hiểu cái này chưa? Và chúng ta ấn vào lệnh gì? Shift Paste Down là xuống dưới tất cả các đối tượng, và Shift Paste Up là lên trên tất cả đối tượng. Hiểu cái này chưa? Là chốt cái này chưa hả? Ghi kỹ chưa? Đóng khung chưa? Các bạn nhớ một điều rằng em ơi, cái bàn phím có phải full không? Không phải full mà không ấn được. Tôi giải quyết sau. Bây giờ máy tôi đang dùng được. Được chưa? Xong chưa? Các bạn hiểu cái phần này chưa đã? Rồi bây giờ bắt đầu đi vào phần chính nhá. Như này. Bỏ đi được chưa?
Sao? Thì như thế cho nó dài, cho nó tuần tự, cho như thế cho dễ hiểu được không? Chứ bây giờ mình lại làm nhanh quá thì này, tôi lại cứ múa nhảy thì các bạn không hiểu thì chết à, đúng không? Nhìn nhá. Thế được rồi. Nào bắt đầu làm nào, các bạn nhìn này. Lúc này để muốn tạo ra một bản thiết kế, tôi thiết kế bằng những cái sản phẩm rất là đơn giản. Sản phẩm đầu tiên tôi sẽ chọn là kéo từ dưới lên trên. Nhìn kéo từ dưới lên trên chưa? Tôi có thể chọn với tỷ lệ 2/3 và tôi chuột phải vào biểu tượng thì có phải sinh ra một đối tượng mới không ạ? Nhìn là kéo lên trên, chuột phải thì có phải sinh ra đối tượng mới không ạ? Nhìn đối tượng mới chưa? Và đối tượng này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu bằng cách là màu sáng hơn. Các bạn có nhìn màu sáng hơn chưa? Vậy lúc này ở đây tôi sẽ có màu đậm và màu nhạt. Có hiểu này không ạ? Nếu mà các em cảm thấy mà nó chưa được đậm lắm, em có thể giữ phím Ctrl và cộng màu xanh lại để cho nó trầm hơn. Có thấy trầm hơn chưa? Có hiểu cái này không đã? Giữ Ctrl và tích thẳng vào cái màu mình muốn cộng, bởi vì mình thấy nó sáng quá. Bước thứ hai tôi lại tiếp tục, tôi lại chọn kéo từ dưới lên trên. Tôi ấn vào chuột phải thì có phải cộng số cộng như này chưa? Thêm một hình mới tôi chọn màu sáng. Thì lúc này ở đây nó sẽ có đậm, trung gian và sáng. Có hiểu này chưa đã? Đấy, cách đơn giản chỉ như thế thôi. Hiểu cái phần này chưa đã? Làm lại nhá. Đấy, đơn giản như thế nhưng vẫn phải làm lại đây ạ. Ra góc nhá. Giữ Ctrl xoay thì các bạn sẽ xoay rất là chính xác. Nhìn này, tích một lần ra biểu tượng xoay. Giữ Ctrl khi ra góc sẽ xoay theo mặc định của máy. Có nhìn thấy cái này không ạ? Giữ Ctrl nhưng phải giữ Shift thôi nhá. Thấy chưa? Nó có khác nhau không ạ? Rồi, các bạn nhìn này, tôi thiết kế cho bạn xem. Đó là gì? Tôi kéo từ trái qua phải. Bạn nhìn tôi kéo từ trái qua phải chưa? Kéo đến đây với tỷ lệ 1/3 tôi chuột phải vào thì có phải tôi sinh ra cái mới không ạ? Và sinh ra cái mới này tôi có thể đổi một cái màu, đó là màu trắng hoặc màu ghi. Các bạn có nhìn màu trắng màu ghi chưa? Lúc này tôi dùng công cụ F2 tôi phóng to lên, là công cụ chúng ta đã dùng đúng không? Tiếp theo tôi chọn đối tượng này, tôi kéo từ trái qua phải, nhìn này, và tôi lại chuột phải tiếp một nữa thì có phải sinh ra đối tượng mới không ạ? Đối tượng này tôi đậm hơn, nhưng đậm hơn thì nó bị đè lên trên đối tượng kia đúng không em? Em nhìn thấy bị đè không ạ? Cho xuống dưới một lớp bằng lệnh gì? Rồi, Ctrl backup, bắt down up này. Rồi xuống dưới, thấy chưa? Rồi xuống dưới rồi đúng không? Tiếp theo tôi lại chọn đối tượng, tôi lại kéo sang phải, tôi lại chuột phải được không ạ? Thì có phải xuất hiện dấu cộng thì có phải copy không ạ? Rồi bây giờ lại chọn đậm hơn nữa, cho xuống dưới lên trên đây, xuống dưới. Thì lúc này các em có thấy rằng ở đây nó có đậm, trung gian và sáng nhất đúng không ạ? Có hiểu này không đã? Sao? Làm lại nhá. Nhìn này. Để muốn copy một đối tượng, việc đầu tiên em phải tích vào nó. Bước 2, các bạn có nhìn thấy đầu điểm chốt không ạ? Kéo đối tượng sang phải, giữ nguyên chuột nhá. Giữ nguyên chuột, không được bung chuột ra. Sau đó bạn sẽ chuột gì ạ? Nhìn này, chuột phải này, ấn vào đây, xuất hiện dấu cộng có thể thành công. Thì có nghĩa là chúng ta có một đối tượng mới. Nhớ nhá, làm lại nào. Chọn, kéo sang trái, chuột phải, thì có phải sinh ra đối tượng mới này chưa? Hiểu chưa? Còn nếu mà khó quá, châm tròn như này tôi dạy bạn rất dễ thôi. Chọn vào hình vuông, vẽ thêm đối tượng thứ hai. Cái này dễ không ạ? Đấy, thế nào thì được, kết quả cuối cùng giống nhau. Vậy thì cái thằng mà muốn đi làm được việc thì nó chỉ có một cái kết quả cuối cùng thôi mà. Còn em làm thế nào đấy là việc của em, đúng chưa? Nhưng mà tôi rất là lười trong cái chuyện đấy, thì tôi làm như này, tôi chọn đối tượng, tôi kéo sang đây, tôi chuột phải vào đây một cái thì tôi chọn được cái màu luôn. Màu này tôi sẽ chọn là cái màu thứ hai, đó là cộng thêm trắng.
thì có phải nó sáng hơn 1 độ không ạ? Xong chưa? Tiếp theo tôi lại chọn đối tượng này, tôi lại kéo từ trái qua phải thêm lần nữa, chuột phải, tôi lại cộng thêm trắng tiếp theo lần nữa thì có phải nó sẽ làm sao? Sáng hơn 1 độ nữa chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại kéo sang đây phải, chuột phải thêm lần nữa, tôi lại cộng thêm trắng nữa. Thì em có thấy là tôi chuyển độ được như này không ạ? Nhìn chuyển độ chưa? Đơn giản chưa? Chỉ thế thôi. Xong chưa? Rồi, bây giờ sau khi làm xong, bây giờ liên quan đến một cái thứ hai, đó là gì? Vậy thì bây giờ tôi sẽ làm cho bạn để bạn làm cái công việc này cho tôi để thuộc công cụ copy. Nhìn nhá, giải pháp đầu tiên là thiết kế background, các bạn ghi đi. Thiết kế background như sau. Để muốn thiết kế ra một cái background, chúng ta bắt đầu chọn ra một cái biểu tượng hình là một màu mà mình muốn. Chọn màu biết cách chọn chưa? Có cách chọn đầu tiên là chọn màu. Cách thứ hai là chọn gì? Tích vào ô màu và giữ nguyên chuột. Đúng không? Cách thứ ba ấn vào F mấy à? Rồi, chọn dòng bảng màu. Chuẩn chưa? Nào, bây giờ nhìn nhá. Để muốn thiết kế ra một cái card visit thì thường rất là đơn giản. Nó chỉ quan trọng nhất là sắc độ và tỷ lệ thôi. Tôi sẽ làm cho bạn xem. Tôi chọn đối tượng, tôi kéo từ dưới lên trên. Nhìn lên từ dưới lên trên nhá. Chuột phải. Thì các bạn đã sinh ra cái miếng này không ạ? Nhưng hai cái miếng này đang trùng màu nhau. Chính vì vậy tôi sẽ chọn màu sáng. Các bạn có nhìn thấy màu sáng tôi không? Đây à? Nhìn màu sáng chưa? Thì lúc này chúng ta đang có mấy sắc độ à? Sắc độ đậm và sắc độ gì ạ? Nhạt, đúng không ạ? Tôi sẽ chọn đối tượng này, tôi kéo từ trên xuống dưới, tôi chuột phải thì có phải sinh ra đối tượng tiếp theo không ạ? Lúc này tôi chọn một cái màu, đó là màu ghi. Nhưng khi mà kéo như này, các bạn có thấy rằng đối tượng này đè trên đối tượng kia không ạ? Tôi dùng Ctrl Background là xuống dưới một layer thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đấy nó có đậm, trung gian và sáng. Thế thôi, kiểu này chưa? Và tiếp theo tôi muốn tạo ra một sự đẹp nữa thì tôi chuyển đồ, tôi kéo xuống dưới nữa, tôi chuột phải, tôi chọn đậm hơn nữa, tôi lại cho xuống dưới một layer Ctrl Background. Có nhìn này không ạ? Và sau khi làm xong chúng ta dùng công cụ F2 chúng ta phóng to lên thì đây là sản phẩm đầu tiên của một cái background, đó là card visit. Card visit tại sao thế? Bởi vì chỗ này sẽ là đặt logo công ty, bên này sẽ là tên công ty, bên này sẽ là chức danh và bên này sẽ là địa chỉ điện thoại email. Thế thôi. Thế là chúng ta làm được cái đơn giản nhất là như này, đúng không em? Xong chưa? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm cái số 2. Tôi giữ phím mang, copy như này được không ạ? Giữ phím mang, kéo ra như này hay là kéo ra như này chuột phải được không ạ? Thì có phải có được hai cái chưa? Rồi, giữ F2, phép qua. Tiếp copy nhá. Nào, kéo từ đối tượng này kéo sang trái với tỷ lệ 1/3. Tỷ lệ 1/3 là tỷ lệ vàng trong thiết kế nên người ta sẽ chuột phải vào đây. Tôi chọn một màu đầu tiên là màu trắng. Hiểu cái này chưa? Này cũng tương tự như vậy, lại tích vào đây, lại kéo sang phải, lại chuột phải tiếp theo lần nữa. Tôi chọn màu đậm hơn, nhưng nó nằm ở phía gì? Trên. Ctrl viết down. Thấy chưa? Tiếp theo tôi lại chọn cái thằng dưới, tôi lại kéo rộng ra bên tay phải, tôi lại chuột phải thêm lần nữa. Tôi ấn màu đậm hơn, thì nó nằm ở phía trên bên dưới đây. Ctrl viết down. Thì các bạn có thấy là chuyển từ đậm, trung gian, sáng nhất không ạ? Thế tôi có giải pháp số 2, đó là tôi đặt logo ở đây, tên công ty ở đây, địa chỉ, chức danh, điện thoại, email ở đây. Thế là tôi đã có được cái gì? Hai phương án rồi đấy ạ. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo kéo số. Tiếp nhá. Ctrl C, Ctrl C, Ctrl V cũng là cách copy. Còn nhớ Ctrl C, Ctrl V không ạ? Nhưng Ctrl C, Ctrl V em lại phải mất công, sau khi ấn xong em lại phải kéo thu lại như này. Em thấy mất thời gian chưa? Trong khi đó tôi chỉ cần làm một thao tác thôi, chọn đối tượng kéo từ trái qua phải và chuột phải như này, có phải nhanh không ạ? Và lúc này tôi chỉ ấn vào cộng màu
cộng màu bằng phím Ctrl và tích vào ô màu sáng hơn, nó sẽ cộng lên. Các bạn có nhìn đi, màu nó hơi sáng hơn chút xíu chưa? Rồi, tôi chọn đối tượng đó, tôi kéo sang phải, nhìn kéo sang phải chưa? Nhưng kéo sang phải nó có thể để dịch lên trên, dịch xuống dưới không ạ? Giữ phím Ctrl thì sao? Nó có thẳng hàng không ạ? Ok, vậy thì các bạn nhớ một điều rằng khi kéo đối tượng sang phải, sang trái, lên trên và xuống dưới thì giữ phím Ctrl nó sẽ làm sao ạ? Ok, cảm ơn em. Thẳng hàng. Và sau khi thẳng hàng rồi thì có ấn chuột phải không ạ? Chuột phải để làm gì biết không ạ? Đúng rồi. Thế được cả hai cái chưa? Và cái lệnh mà nó được lặp lại giống như chương trình Inut đó là Ctrl D. Xem có phải không nhá? Trời ơi, không biết cái này nó có đúng không? Nào các bạn nhìn này. Các bạn ấn vào Ctrl D nó có nhận không ạ? Kéo sang và Ctrl D có được không ạ? Nào các em kéo sang xong rồi chuột phải xong rồi ấn vào Ctrl D, tích vào đối tượng cái Ctrl D nó có nhân bản theo đúng cái ý đồ của em ạ. Có đọc không em? Nó có đọc không ạ? Sao? Không, có cái này em nhìn này, cầm đối tượng nhá, kéo sang phải và chuột phải, giữ nguyên chuột như này, sau đó em ấn vào Ctrl D được không? Chứ không phải tự nhiên ấn vào đây một Ctrl D thì nó sẽ theo chiều chéo. Vấn đề là tôi đang quay nó sẽ không hiện được như vậy. Em có thấy vừa rồi là tôi vừa ấn vào cái công cụ đó là F gì? F10 chưa? Tự nhiên nó tắt luôn cái Camtasia của tôi đấy. Nào kéo ra nhá, bây giờ các bạn làm như này cho tôi, cầm đối tượng, kéo sang phải và chuột phải, sau đó ấn vào Ctrl D cho tôi xem được không? Ok, vậy thì đừng nhảy đi. Nào chúng ta sẽ copy từng cái một. Chúng ta cứ copy từng cái một. Đấy, tôi làm như này tại vì tôi ấn thì tôi không ấn được. Nhìn nhá. Ok. Đấy như này các bạn có thấy là tôi đã tạo ra một background mới không ạ? Cứ chuột phải ra ngoài kéo ra ngoài này, copy, chuột phải kéo ra lên này copy và chuột phải kéo sau này này copy và chuột phải kéo này copy thì các bạn có làm được cái này chưa? Có nhìn thấy cái background này chưa? Tất nhiên tôi không ấn được Ctrl D. Bởi vì là tôi ấn vào Ctrl D thì nó lại xuất hiện cái khác và nó tắt một vài cái của tôi đi. Thế được rồi, mình thôi để sau. Nào xong chưa? Tiếp theo chúng ta sẽ copy xuống cái dưới. Nào bắt đầu lại dùng kéo từ dưới lên trên. Chú ý này, chuột phải vào đây, lại cộng màu bằng phím Ctrl, tích thẳng vào đây. Có thấy màu chưa? Rồi copy xuống. Nhìn chưa? Rồi lại copy xuống. Rồi lại copy xuống. Rồi lại copy xuống. Rồi lại kéo xuống dưới và chuột phải. Và cứ làm như thế này, kéo xuống dưới lại chuột phải, kéo xuống dưới chuột phải. Nào, vậy thì các bạn có thấy rằng là trong quy trình khi chúng ta làm này chúng ta chắc chắn về mặt copy, thứ hai cộng màu, thứ ba thay đổi kích thước của đối tượng chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái phần là cách làm cho ảnh chui vào. Các bạn đi cách làm ảnh chui vào hình. Nào, để muốn làm ảnh chui vào hình, tôi sẽ copy ra một sản phẩm mới bằng cách chuột phải vào đây. Lúc này tôi sẽ ấn vào F11. Biết F11 chưa? Chọn cho tôi một cái màu. Nhìn màu này chưa? Sau khi màu xong tôi sẽ kéo sang bên tay phải một tí xíu, bắt đầu tôi làm thiết kế như sau. F2 phóng to lên.
Bắt đầu làm nhá. Đầu tiên tôi sẽ chọn đối tượng, tôi kéo từ trái qua phải, như này chưa? Tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau, chuột phải thì có phải nó sinh ra một đối tượng mới không ạ? Và đối tượng mới này tôi sẽ ấn vào biểu tượng màu trắng, như màu trắng chưa? Tiếp theo các bạn nhìn này, sau khi mà chọn vào đối tượng của chúng ta ấn vào biểu tượng F10. Các bạn nhìn F10 chưa? F10 chính là chỉnh sửa điểm của đối tượng, ghi đi phần này phần mới. F10 chính là chỉnh sửa điểm của đối tượng. Hôm nay chúng ta chỉ có copy lên trên hướng dưới thế thôi, thế là đủ lắm rồi. Buổi sau chúng ta sẽ đi sâu sắc hơn. Nào các bạn nhìn như này chưa? Tôi ấn F10 thì khi mà tôi tích vào đây thì các bạn nhìn tôi cầm tôi kéo phát thì tượng khác sẽ làm sao? Nó tròn 4 góc. Có nhìn thấy tròn 4 góc này chưa? Thì cái tròn 4 góc nó nằm ở đâu? Ctrl Z này. Các bạn có thấy là khi tôi tích vào đây, ở đây chính là gì? Vừa rồi tôi chia sẻ đây có phải là kích thước đối tượng không ạ? Rồi, các bạn có nhìn thấy biểu tượng như này không ạ? Đây, có nhìn này không ạ? Đây chính là độ vo góc của đối tượng đây ạ. Đây ạ. Em có nhìn thấy tôi đẩy mạnh lên thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ vo tròn này, nhìn thấy chưa? Thì cái này có giống F10 mà em tự kéo không em? Hiểu cái này chưa? Nhưng ở đây em có nhìn thấy biểu tượng cái khóa không ạ? Có nhìn thấy biểu tượng cái khóa chưa? Có nghĩa là khi mà chúng ta mở khóa ra thì chúng ta thay đổi từng góc của đối tượng được. Ví dụ chiều này tôi được gõ là 0, được chưa? Chiều này tôi gõ là 0, hai chiều này sẽ biến mất. Hai nhìn thấy chưa? Hai góc này tôi muốn bo nhiều hơn, tôi sẽ đặt giá trị là số 5, và chiều này tôi sẽ đặt là số 5. Enter nhá. Em có thấy là tự nhiên nó bo nhảy chưa? Nó chỉ bo hai chiều thôi. Chiều cái này chưa hả? Nào xong cái phần này chưa đã? Nào xong phần này chưa? Thì bắt đầu chúng ta làm phần khác. Tại sao tôi lại nói cái biểu tượng cái F10 này cho các bạn? Bởi vì nó liên quan một cái thứ như sau. Chúng ta có thể copy một đối tượng mới, đúng không ạ? Vậy thì các bạn có thấy là trong Illustrator nó có tính là opacity không ạ? Biết opacity chưa? Trong Photoshop có opacity không? Vậy thì opacity ở Corel nó nằm ở đâu? Là các bạn đi opacity của Corel. Sao em cộng màu đen màu trắng à? Nhưng nó không trong, nó phải nhìn xuyên cơ. Opacity là nhìn xuyên mà em, giống nhìn theo kính ấy, mình nhìn được em xuyên qua ấy. Nào, chỉnh độ opacity hay được gọi là độ trong mờ của đối tượng, chúng ta làm như sau. Nào, bước 1 chọn vào hình. Chọn hình chưa? Bước 2 chúng ta chọn vào biểu tượng của cái ly. Em nhìn cái ly chưa? Đây có cái hình cái ly thì anh ghi vào như này đó. Transparency tool. Hiểu cái này chưa? Chọn đấy nhá. Và sau khi tích vào đây thì ở đây nó sẽ có chế độ cho các bạn. Nhìn thấy chế độ này chưa? Sổ xuống, chọn vào giá trị như sau. Nhìn này, cầm cái ly này kéo này. Nhìn nhá. Ở đây nó có rất nhiều chế độ, em nhìn chế độ chưa? Nhưng chúng ta không quan tâm một cái đấy mà chúng ta chỉ cần kéo từ trái qua phải. Có nhìn thấy chế độ kéo từ trái qua phải chưa? Em thấy nó bị mờ dần không ạ? Hãy kéo ngược lại. Chế độ làm cho đối tượng chìm vào nền đây ạ. Vậy thì Ctrl Z lại nha, các bạn nhìn thấy chưa? Cầm vào biểu tượng cái ly, khi chúng ta kéo từ trái qua phải thì bên này rõ và bên này mờ. Còn kéo ngược lại thì làm sao? Bên này rõ và bên này mờ. Kéo từ trên xuống dưới thì sao? Bên này rõ và bên này mờ dần vào nền. Hiểu cái này không ạ? Và kéo từ dưới lên trên thì chúng ta sẽ làm sao? Có phải như này không em? Chính xác chưa? Em phải tích vào đối tượng.
Làm lại. Nhìn nhá. Bước 1 chọn màu hình. Ấn bước 1 chưa? Xong chưa? Bước 2 chọn vào cái ly được chưa? Em có cái này không? Nếu không có là nằm trong này. Tích của biểu tượng này sổ ra nó nằm ở dưới. Tôi đang nói là core của bạn đang ở x mấy nè. X6 thì nó không như này, nó nằm trong đống này nè. Trong đấy nó có biểu tượng một cái hình của một cái chiếc ly. Nhưng thằng X7 thì nó ra ngoài, nó cho ra ngoài. Nên các bạn tùy theo bảng phần mềm mà các bạn chọn. Các bạn hiểu cái này chưa? Tôi đang dùng X7. X7 nhìn chưa? Rồi nhìn nhá. Vậy thì sau khi mà bạn chọn vào cái ly xong, thấy chưa? Thì ở đây nó có tính tăng này, nhìn này. Nếu tôi kéo từ trái qua phải thì cái điểm gốc nó giữ nguyên lại giá trị về màu. Và điểm vào đây nó sẽ làm cho ảnh chìm vào nền hoặc là mờ vào nền. Có nhìn này không ạ? Nếu tôi thay đổi ngược lại thì có phải bên này rõ với bên này mờ không ạ? Tôi kéo từ trên xuống dưới được như này không ạ? Và từ dưới lên trên được như này không em? Em hiểu cái này chưa? Kéo từ chiều chéo được không ạ? Chéo được chứ ạ? Không hiểu cái này chưa đã? Rồi ok, cần thứ nhất là Ctrl Z này làm bài được chưa? Nào mọi người làm được phần này chưa? Nào bước 1 tôi lại chọn vào hình. Bước 2 chọn vào biểu tượng của cái ly. Cái này là một trong phần mềm. Cái này là có tính năng cực kỳ khủng khiếp khi mà em làm về quảng cáo. Nó dành cho những người lười, có nghĩa là làm cho ảnh chìm về nền. Ví dụ bạn quảng cáo về mỹ phẩm ấy, em chọn cho tôi một cái background, chọn một cô gái chỉ cần làm chìm về nền thôi, sau đó cắt được cái hình của đối tượng sản phẩm ra là làm xong rồi. Nhìn nhá, bài sau tôi mới sẽ dạy phần đấy rồi. Nhìn này, cách này chọn này thì em có thấy là khi kéo từ trái qua phải vậy thì chỗ này nó sẽ rõ và chỗ này sẽ mờ không ạ? Thì có một số bạn như là ví dụ như bạn gái vừa rồi có hỏi bảo là cái độ chuyển của em nó không đẹp như của thầy. Lý do các bạn có nhìn chỗ này không ạ? Kéo thử xem. Kéo thử xem. Nhìn nhá, có nghĩa là chúng ta thiên về trắng hay là chúng ta thiên về đen. Đấy là việc của chúng ta. Có hiểu này không đã? Xong chưa? Rồi Ctrl Z lại làm Ctrl Z. Đấy, đoạn này tôi làm chắc chắn là đoạn này hiểu rồi đúng không? Tiếp theo, nhìn này, khi mà chọn vào Any thì để muốn cho đối tượng trong đều, các bạn nhớ nhá, để cho đối tượng trong đều có nghĩa là vừa rồi là trong từ trái qua phải đúng không? Đúng chưa? Bây giờ muốn trong đều tất cả nó bằng nhau thì người ta sẽ chọn vào biểu tượng đầu tiên. Nhìn thấy đầu tiên chưa? Nhìn biểu tượng này chưa? Em có không? Lại câu xe. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là sau này cái này nó đã trong rồi đúng không? Và cái trong của tôi khi tôi chọn vào cái đi thì các bạn cũng có nhìn thấy cái giá trị số 50 này không ạ? Cái giá trị 50 này nếu bạn đẩy càng cao lên thì nó sẽ càng mờ. Đúng không ạ? Vậy tôi sẽ đẩy là 80. Nhìn chưa em tôi này? Thì các bạn có thấy mờ không ạ? Còn nếu mà các bạn chọn về 10 thì các bạn có thấy là như này nó sẽ càng nét không ạ? Nó hơi ngược lại với opacity là càng thấp thì lại càng gì? Càng không trong đúng không em? Còn càng cao thì làm sao? Càng trong mờ. Có nhìn thấy mờ chưa? Có nhìn mờ không ạ? Nào tiếp theo nhìn nhá. Chúng ta chọn vào đối tượng tiếp theo. Nhìn này, kéo từ trái qua phải. Nhìn này, kéo từ trái qua phải này. Kéo từ trái qua phải và chuột phải này. Thì có phải có thêm cái mới này không ạ? Thì tôi copy mà. Vậy thì có phải là một cái 10 cộng thêm một cái 10 nữa thì có phải cách trên nó sẽ sáng hơn cái dưới không ạ? Vậy nên nó vô tình nó tạo ra gì? Có phải sắc độ không em? Tiếp theo, kéo ra một cái nữa được không em? Có nhìn này không ạ? Thì có phải là chuyển từ đậm, trung gian, sáng nhất không ạ? Vậy cái sáng cuối cùng tôi sẽ chọn một hiệu ứng như sau, đó là không có trong chiếc gì hết, bằng 0. Thì có phải trở về màu gì ạ? Trở về màu gì đấy ạ? Màu gì? Màu trắng. Lúc này tôi sẽ copy thêm một cái nữa cho các bạn xem, đó là gì? Tôi kéo từ trái qua phải và tôi chuột phải vào đây, tôi đổ một cái màu xanh cho các bạn. Thì có phải là cái này tôi copy vào trong thì nó có cái viền trắng này không ạ? Chính xác chưa?
Vậy cái đối tượng này tôi có thể cho ảnh chui vào được không ạ? Bởi vì bên này là tôi dành cho chữ rồi, bên này tôi sẽ dành cho ảnh, thì các bạn sẽ ghi là cách đưa ảnh vào trong Corel như sau. Ghi đi, cách đưa ảnh vào trong Corel. Chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào import. Import chính là gì? Đưa file ảnh vào trong gì? Chương trình. Đưa file ảnh vào trong chương trình như sau. Thích ở đây. Sau khi tôi chọn xong, tôi sẽ chọn ra desktop, tôi sẽ chọn vào My Computer, tôi chọn vào ổ E. Các bạn có thư viện ảnh của tôi rồi đúng không? Down về chưa? Tôi chọn về thư viện ảnh. Sau đó, sau khi vào xong, tôi ấn vào phần phút. Đang đói nên phải cho chọn cái này cho nó sướng. Rồi, cơm gà nhá. Nhìn chưa? Nào ấn nào. Import. Kéo từ trái qua phải, chiều cao của cái ảnh nó bằng tầm này. Có nhìn này không ạ? Xong chưa? Ảnh muốn chui vào hình, người ta sẽ thực hiện một chiêu thức như sau. Chuột phải. Nhìn chưa? Power click. Nhìn chưa này chưa? Chuột phải ảnh chưa? Nào bây giờ làm lại nhá. Không phải có nhiều người chưa để ý. Nào, cách cho ảnh chui vào khung hình. Người ta chọn chuột phải, chọn vào Power click. Được chưa? Có cái này không? Bọn em có cái này không ạ? Phiên bản cũ có không? À vậy thì may quá. Không phải cạn dừng nữa. Ấn vào đây. Sau khi ấn vào đây xuất hiện biểu tượng mũi tên màu đen. Có nghĩa là bạn muốn chui vào đâu thì bạn tích vào đó. Đúng không? Ấn vào đây rồi, chui đây. Đấy, thế là được cái này luôn. Ý này, cái ảnh chui vào chưa? Nhưng cái ảnh chui vào, tôi muốn chọn góc độ đẹp hay xấu thì người ta sẽ có một cách như sau. Có nghĩa là sau khi chui vào nhưng mà tôi muốn là di chuyển cái này sang trái một tí, sang phải một tí sao để cho đúng góc độ thiết kế của tôi được không ạ? Thì chúng ta làm nào? Chuột phải vào biểu tượng. Ở đây nó sẽ có lệnh là edit. Biết lập trình không ạ? Rồi chúng ta chọn edit để làm gì ạ? Để chui vào bên trong. Nhìn chưa làm chưa? Cầm đối tượng ảnh này thu nhỏ lại một tèo, cầm ảnh này thu nhỏ lại một tèo, dịch sang phải một tèo, dịch sang trái một tèo. Em thấy dịch sang trái dịch sang phải chưa? Sau khi làm xong theo đúng ý đồ, chúng ta phải làm gì ạ? Này chuột phải, này chọn phần gì? Nào, Philip. Hiểu cái này chưa ạ? Ok. Xong chưa? Nào, cách thứ hai điều chỉnh nha, tôi sẽ nói cách thứ hai. Cách thứ hai điều chỉnh hình ảnh. Cần gì để làm nhiều đâu, làm được những cái thứ này đã là xong rồi còn gì nữa. Nào nhìn nhá. Cách thứ hai, giữ phím Ctrl. Biết phím Ctrl ạ? Tích thẳng vào ô ảnh. Thế chui nhanh hơn không ạ? Tôi tính nhanh không ạ? Giữ Ctrl tích thẳng vào cái ảnh đó, chui vào trong luôn. Sau đó dịch sang phải, dịch sang trái, dịch lên trên, dịch xuống dưới, đấy là việc của em. Sau khi làm xong chưa? Giữ Ctrl tích vào ảnh chưa? Rồi sau khi làm xong bạn giữ Ctrl tích ra màn hình trắng. Đây màn hình trắng này ạ. Thì làm dứt điện lệnh. Thấy nhanh hơn không ạ? Vậy tôi đang chỉ cho bạn hai cách về điều chỉnh hình ảnh để cho chưa cùng. Hiểu cái này chưa? Nào, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục chọn một giá trị nữa, đó là chọn vào file. Chúng ta lại chọn vào import. Và sau khi chọn import xong thì chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu. Các bạn có nhìn thấy chữ phút đây không ạ? Nhìn chữ phút chưa? Đây là logo của công ty.
chúng ta import và các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó sẽ là logo hình gì? Có nhìn logo hình tròn không ạ? Tôi đặt ở đây. Vậy thì cái này nếu mà đặt này em có thấy nổi logo lên không ạ? Không đúng không? Vậy liệu tôi có thể cho một cái viền trắng được không ạ? Cho một cái viền trắng hình tròn được không ạ? Vậy thì chúng ta phải học về hình gì ạ? Hình tròn là F mấy ạ? Hình tròn mấy? Hình tròn mấy gì đây? Em mấy ạ? Ok. Và chúng ta chọn vào F7 để vẽ hình tròn và elip. Nếu chúng ta vẽ thông thường như này thì nó là hình gì ạ? Còn giữ Ctrl thì là gì? Sai em ạ, nâng ngược mà. Nó không phải là Photoshop đâu nhá, ý này chưa? Giữ Ctrl để nó trở thành hình gì? Hình tròn. Sau đó chúng ta chọn màu được không ạ? Chọn màu trắng mà. Sau khi chọn màu trắng xong, bạn chọn cho tôi giải pháp kéo vào đây, cho xuống dưới một gì? Bằng Ctrl gì? Rồi chuẩn. Hình này to chưa? Phóng to bằng F2. Phóng to lên. Cái bo này bé thôi. Tôi giữ phím gì ạ? Ctrl Shift. Nghe Shift chưa? Dịch sang trái, dịch sang phải. Em nhìn này chưa? Một đối tượng vẽ ra nó có một cái viền màu đen. Các bạn nhìn thấy viền màu đen chưa? Tôi chuột phải vào biểu tượng ô chéo thì có phải mất nét của đối tượng không ạ? Nhìn này, mất nét chưa? Rồi, thu nhỏ bằng F mấy? F3 thu nhỏ. Thế bây giờ các bạn thấy logo nổi chưa? Vậy thì mục tiêu của chúng ta là làm cái gì? Làm ra một cái giá trị về quảng cáo. Thì cái giá trị nhấn vào đâu thì các bạn phải lưu ý như thế. Và tôi nói cho bạn biết trước rằng là tất cả những đối tượng mà có viền trắng thì nó sẽ tạo ra một bản thiết kế cho bạn sắc nét thôi nhá, nhưng không được nhuyễn về màu được, nó bị khô. Em biết bị khô không ạ? Người ta gọi là khô cứng này, hiểu chưa? Về sau này chúng ta sẽ làm cho nó nhuyễn hơn, bởi vì trình độ chúng ta cao hơn rồi, nhưng ít nhất bạn làm phải đạt giá trị là an toàn. Có hiểu cái an toàn là gì không ạ? Tôi đang dạy cho bạn là làm an toàn đây ạ. Một bên là ảnh và một bên là text. Tôi đang quảng cáo cho đồ ăn. Cái này có thể trở thành menu, cái này có thể trở thành gì ạ? Biển quảng cáo được không ạ? Bên này là chữ là xong rồi gì nữa. Làm gì có cái gì đâu mà kinh khủng đâu ạ. Nào tiếp theo, tôi chọn vào cái viền trắng. Lưu ý này, tôi sẽ giữ Shift. Các bạn nhìn Shift chưa? Tôi kéo góc ra như này và tôi chuột phải thì có phải tôi nhân bản lên thành cái thứ hai không ạ? Nhìn nhá, giữ Shift kéo ra cái thứ hai, chuột phải. Em có thấy cái màu trắng tôi như này không ạ? Cho xuống dưới bằng Ctrl Paste. Thấy to chưa? Bây giờ tôi muốn cái nét của nó là màu trắng được không ạ? Là chuột phải vào màu trắng. Và tôi muốn làm mất màu đi bằng cách nào ạ? Có phải thích vào đây không em? Nhìn thấy có cái viền trắng chưa? Có nhìn cái viền trắng thôi không ạ? Tôi chỉ để viền thôi mà. Người ta trong nguyên tắc phải thiết kế đồ họa, người ta có tương phản giữa nét và mảng màu. Có hiểu không ạ? Thiết kế đồ họa bao giờ người ta phải để một cái nét, một cái mảng thì nó mới đẹp được. Và lúc này tôi được quyền dùng chiêu thức này với biểu tượng Any. Any chính là gì? Trong mở. Đấy, tôi để một cái viền rất nhẹ nhàng này thôi. Xong rồi. Hiểu cách làm chưa ạ? Rồi. Bây giờ sẽ chuyển sang cách làm của Any dành cho người lười. Được không ạ? Ok, các bạn đi đi. Phương án số 2 dành cho những người cực kỳ lười. 2 người giơ tay. Các bạn có công nhận với tôi là khi làm về quảng cáo về mỹ phẩm, thời trang thì người ta có công cụ như sau. Đó là chọn vào file, chọn vào plate, chọn vào import. Chúng ta sẽ có một sản phẩm như sau, đó là thư viện hành. Chúng ta chọn đến nước hoa. Tôi có nước hoa rồi.
Sau đó bạn kéo từ sản phẩm nước hoa xuống. Được rồi không em? Làm nhá. Kéo từ đây cho bằng chiều gì đấy ạ? Bằng chiều cao đúng không em? Chính xác chưa? Dùng công cụ F2 phóng to. Tôi muốn làm cho ảnh chìm vào nền, bởi vì tôi không muốn cắt mà. Bởi vì nhiều người lại phải cắt hình này ra đúng không? Không, tôi chỉ cần cho chìm vào nền, sau đó tôi đặt sản phẩm là xong rồi. Đặt tích là xong rồi gì nữa. Chính xác chưa? Lúc này chúng ta trở về phím B, chọn ảnh là bước 1 đúng không? Bước 2 chọn vào biểu tượng cái gì? Kéo từ trái qua phải được chưa? Nhìn này. Chìm vào nền chưa? Ô, cái này còn nhanh hơn cả ý đúng. Tôi nói cho bạn biết luôn. Đúng không ạ? Nhưng mục tiêu của chúng ta là gì? Cái chân dung nó phải rõ đúng không? Nên vị trí của điểm trắng này nó phải nằm ở đâu? Nó phải nằm ở mặt đúng không ạ? Tôi kéo từ mặt xuống. Thấy mặt rõ chưa? Có hiểu nào đã? Xong chưa? Cái ni đấy nó có giá trị là kéo từ trái qua phải, có giá trị là theo hình gì? Chọn theo hình tròn được không em? Chọn theo hình tròn được không ạ? Nhìn nhá. Vậy thì trong quá trình kéo hình tròn chúng ta có thể đảo ngược hay không thì chúng ta tùy theo giá trị của chúng ta tự lựa chọn. Đây. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn tiếp theo. Nào bây giờ chúng ta trở về phím nhá, cần Z lại. Thì chưa, tạm thời như này đã. Không học nhiều quá chết. Được chưa? Xong chưa? Rồi, bây giờ các bạn sẽ kiếm cho tôi một sản phẩm liên quan đến mỹ phẩm ở đây bằng cách chọn vào file, chọn vào Ctrl Y. Tất cả những đối tượng chai lọ chúng ta có thể kiếm và cắt từ bên các phần mềm khác như Photoshop. Chuyển sang. Không biết tôi có cái chai nào không? Không có. Thưa bên này, chọn cái gì nhỉ? M. Kéo xuống dưới một tí xíu. Đây file PNG, đây nhưng mỗi cuộn file PNG này là màu trắng nên là không hợp lý lắm. Rồi, tôi có cách rồi. Nhìn nhá. Tôi chọn cái màu dưới này là màu trắng. Thấy màu trắng chưa? Thấy chưa? Tôi chọn vào file, tôi chọn vào Ctrl Y, tôi chọn một cái mỹ phẩm. Sau khi tôi chọn mỹ phẩm xong, tôi chọn vào file PNG. Nhìn file PNG chưa? Tôi cầm đây, tôi quét vào đây. Có phải như này không ạ? Thì làm quảng cáo cũng chỉ như này là cùng như này còn gì nữa. Nào tiếp theo, sau khi làm xong em có thể được quyền kéo từ trên xuống dưới như này được không ạ? Và chuột phải thì có phải là có cái thứ hai như này không ạ? Và đúng rồi, tôi lại chọn vào cái biểu tượng của Candy và tôi kéo từ trên xuống dưới như này được không ạ? Thì nó tạo ra bóng gì? Bóng đỏ. Còn lại cuối cùng có phải đặt chữ vào không ạ? Các bạn có công nhận với tôi là chỉ là còn lại về chữ không ạ? Còn đẹp hay xấu là việc của chúng ta đúng không ạ? Ctrl Z này. Có nhiều người bảo như anh Khánh ơi, em rất là muốn là cái background đằng sau nó phải là có một cái màu cơ. Ok, tôi chọn file, tôi chọn vào Ctrl Y, tôi chọn vào nước hoa. Rồi là hầm nước hoa đúng không? Kéo xuống dưới một tí xíu. Có nhìn cái chai nước hoa này không ạ? Kéo đây nhá. Cửa hàng nước hoa. Phóng to lên tí xíu. Bằng cho em. Nào, cái biểu tượng nước hoa này tôi muốn làm sao ạ? Cái này chìm xuống dưới được không ạ? Xuống dưới một lớp bằng lệnh gì ạ? Rồi, Ctrl V down. Xuống dưới chưa? Nhưng em có thấy nó chìm vào nền không? Tôi đẩy nó vào trong được không em?
ấy để trong nó tự nhiên chìm vào nền làm luôn có biểu tượng này và chữ này sau. Bởi vì sao? Các bạn có đồng ý với tôi là cái hình cô gái này đang là chìm từ trái qua phải, vậy thì có phải chỗ này là rõ nhất không? Vậy thì cái này đang ở dưới đúng không? Nhưng nó đang ở cái khu vực gọi là khu vực giữa chìm, giữa hiện hình và mờ và nền đúng không? Nó chỉ độ là độ mờ này ở giữa này, nhìn này, kéo ra ngoài nhìn chưa? Vậy thì nếu cái này ở dưới thì tập này thì vẫn phải nhìn thấy viền đúng không em? Nhưng tôi đẩy sâu vào trong thì sao? Thì làm sao nhìn được nữa? Tôi hiểu đẩy vào trong không? Bởi vì chỗ này là rõ nhất mà. Tôi nhìn này nhá. Còn nếu mà có cách khác rất đơn giản hơn, bạn chọn vào chính cái hình này, chọn vào biểu tượng của cái ly, kéo ngược lại. Thì có phải là làm cho cái ảnh này chìm vào nền không? Chính xác chưa? Đây cái ảnh này chìm vào nền từ trái qua phải, có giống người từ phải qua trái. Thì có phải hai ông ghép vào nhau, có phải tôi đặt giữa giọt chữ không? Hiểu cái này chưa? Vậy biểu tượng cái ly nó chính xác này, không hiểu à? Không hiểu làm cho phòng hiểu thôi. Tóm lại tôi sẽ làm gì? Tôi kéo ra ngoài, không liên quan, được chưa? Không liên quan được chưa? Ông này từ trái qua phải hiểu chưa đã? Còn ông này tôi muốn làm từ chìm vào vậy thì tôi chọn cái ly này được không ạ? Tôi kéo nhảy được không em? Thấy chìm vào nền chưa? Đoạn này nó sẽ chìm vào nền đúng không? Đoạn này chìm vào nền từ trái qua phải, còn từ phải qua trái đúng không? Cầm hai thằng ghép lại với nhau. Thế thôi, thế thôi mà. Hiểu cách làm chưa? Bài hôm nay là dừng ở đây đấy. Phần chữ chúng ta tính sau. Hôm nay tôi đã dạy cho bạn là cách cho ảnh chui vào khung rồi đúng không? Còn nhớ cái đó không ạ? Cách thứ hai làm ảnh chìm vào nền đúng không? Chấm lên. Hôm nay chỉ có học thế thôi. Sao em? Sao? Buổi sau chúng ta học về công cụ, đó là công cụ đồ hình và tạo ra những bố cục dạng đường cong. Sau khi học về bố cục đường cong phải lại xử lý tiếp, lại ảnh cho chui vào một đường cong, lại cho ảnh chìm vào nền nữa, thì tiếp tục nghĩ đến chữ. Thì em học như thế thì sau này em làm cái gì mà chả được. Nhìn thấy chưa? Rồi, ok. Bài này chúng ta dừng đây. Bài 1 nhá. Đây